Xin chào tất cả các bạn. Hôm trước thì mình đã hướng dẫn các bạn cách nhân giống sen đá bằng nước. Thì hôm nay mình xin giới thiệu thêm một cái phương pháp nhân giống khác, đó là nhân giống bình thường bằng đất. Thì các bạn cùng theo dõi với mình để xem cái phương pháp này nó có hiệu quả hơn phương pháp trước hay không nha. Và muốn nhân giống được sen đá thì đầu tiên thì chúng ta phải có được những cái lá. Hôm nay thì mình xin cho các bạn xem cái quy trình mình thu hoạch lá như thế nào luôn ha. Đầu tiên là chúng ta sẽ chọn những cái lá ở phía dưới cùng. Đây là những cái lá già nhất của cây. Thì những cái lá này nó sẽ khá là khỏe. Lưu ý là các bạn sẽ chọn những cái lá còn tươi, không chọn những cái lá đã bắt đầu héo rồi. Thì đây mình sẽ chọn lá này ha. Thì các bạn sử dụng tay kéo nhẹ từ trái sang phải để tách lá, tách sao cho lá không bị gãy ngang. Sẽ tiếp tục bứt thêm vài lá khác nữa. Các bạn lưu ý là lá không bị gãy ngang ha. Chọn những lá càng to càng khỏe thì tỷ lệ nảy mầm sẽ càng cao. Chắc là mình sẽ chọn mỗi loại khoảng hai lá để cho các bạn xem kết quả như thế nào. Thì theo kinh nghiệm của mình thì những cái lá của sen, ví dụ như sen đá đỏ hoặc là sen đá cao, thì những cái loại này thì rất là dễ nảy mầm. Đây, những cái loại này cũng rất là dễ để tách lá ra. Đây là những cái lá mình đã thu hoạch rồi ha. Mình sẽ để tạm ở đây. Loại này cũng khá là xinh, mình sẽ lấy lá của loại này luôn. Loại này thì kích thước khá là khủng. Sen pha lê nâu cũng khá là dễ lên. Đây là thành quả mình thu hoạch nãy giờ, chắc cũng khá là nhiều rồi. Thì bây giờ mình sẽ đến bước tiếp theo, đó là cho những cái lá này vào một cái chậu đất ha. Thì đất các bạn sử dụng là đất trồng sen đá, thì các bạn sẽ tưới cho ẩm đất và các bạn sẽ đặt những cái lá mình đã thu hoạch lên. Các bạn lưu ý là sẽ không vùi cái lá này xuống đất mà chỉ để hờ ở trên đất vậy thôi. Các bạn cứ từ từ xếp cho các lá này lên. Các bạn chỉ cần để nhẹ lên như vậy thôi. Các bạn lưu ý là sẽ không để những cái lá này bị vùi xuống đất ha. Sau khi mình sắp lên thì sẽ có một chậu như thế này. Sau khi đã xếp những cái lá này vào chậu rồi thì chúng ta sẽ đặt cái chậu cây này ở một nơi nào đó mà có nắng nhẹ càng tốt. Trong cái quá trình đầu của giai đoạn nhân giống này thì không cần nắng quá nhiều,
Thì các bạn để chỗ nào càng mát càng ẩm thì tỷ lệ lá nảy mầm sẽ càng cao. Thì khi nào mà các bạn thấy đất ở trong chậu đã khô rồi thì các bạn sẽ tưới cho ướt đất lại. Thì để an toàn để nước không dính vào những cái đầu lá này thì các bạn có thể là để cái chậu này vào một cái thau nước để cho nước rút ngược lên. Thì các bạn khi mà thấy đất ở trên mặt ướt thì có thể lấy ra. Lý do tại sao mình không tưới vào những cái đầu lá này thì khi mà nước dính vào những cái đầu lá này thì cái tỷ lệ lá nó bị úng thì sẽ cao hơn, thì cây nó sẽ không nảy mầm được. Sau khi đã thực hiện xong các bước trên thì các bạn đợi khoảng tầm 1 đến 2 tuần thì lá sẽ bắt đầu ra rễ và ra cây con. Thì khi mà có kết quả rồi mình sẽ cập nhật cho các bạn trong video tiếp theo nha. Xin chào tất cả các bạn, hôm nay là sau 20 ngày sau khi mình thực hiện nhân giống bằng những cái lá này thì hôm nay mình sẽ cập nhật kết quả cho các bạn xem ha. Thì như các bạn thấy trong clip thì hầu hết các lá đều đã có cây con và có rễ. Thì mình sẽ cho các bạn xem qua một lượt. Hầu như không có lá nào bị hư cả. Đây, những cái lá lên con rất là khỏe luôn ha các bạn xem đây. Hầu như gần như là 100% thì các lá đều đã có rễ và cây con. Mình sẽ cho các bạn xem cụ thể một lá nó sẽ như thế nào ha. Đây, lá này có rễ và có cây con, rễ rất là nhiều luôn. Và theo mình thì so với phương pháp nhân giống sen đá bằng nước thì phương pháp này thì cho kết quả tốt hơn và ra cây con nhanh hơn. Với lại tỷ lệ hầu như cũng là tốt hơn nhiều so với lại nhân giống bằng nước. Chúc mọi người sẽ nhân giống thành công và nhớ subscribe kênh YouTube chính thức của vườn để cùng theo dõi những clip tiếp theo nha mọi người.